Chúng ta xem chiếc Kubota 10 nút đang chạy một đường lên nữa là xong rồi các bạn. Xong một ô này nữa là máy này cắt cũng rất là nhanh luôn. Mà xe kéo đi lấy lúa lên một vòng cái là hết luôn. Ô này được một xe. Đất nó hơi lúng rồi, máy chạy nó cứ đảo đảo. Nó nghiêng máy rồi, mất lái luôn mình thấy rồi. Đây, chúng ta đang xem chiếc máy Yanmar IH850 đang cắt nuôi ST đó các bạn, đang thả dạt. Chúng ta thấy là mấy cái vòng đầu là máy chạy là nghiêng hàm luôn, nghiêng máy. Đây là chiếc Yanmar IH850 đó, lái bằng vô lăng đàng hoàng, giống như xe hơi. Trời nghiêng luôn này kìa, lúng thì nghiêng quá nghiêng. Cái tài xế lái bằng vô lăng này rất là nhẹ nhàng các bạn, quá trời nghiêng luôn kìa. Sát mí quá, cứng lên bờ. Cái đầu này là lúa nó sập, không phải là IH850 các bạn ơi, là Kubota 60. Nó gì nó giống Yanmar nhưng mà không phải. Chiếc Kubota này nó nhỏ gọn hơn. Cái đầu lúa sập luôn. Cũng hơi bị rung càng. Lúa này nó quá dài, qua trận mưa nó sập chết xuống luôn. Luôn. Vô quá trúng gì đây, cả lần 4-5 bao luôn. Tiếp tục cắt rồi. Chặt rồi đứng ngay cái máy bờ này, chặt rồi đứng.
Chiếc Kubota DC60 đang cắt những lúa ST đó các bạn. Trời lúa ST nó cao, nhìn vàng cây nó dữ dằn lắm, biết chúng này chắc chừng 850 kg hết ra. Trời bay bụi luôn. Kubota DC60 các FT mà chạy như cái máy luôn các bạn, hiểu không? Chiếc máy đang chạy lên vượt vòng thứ hai đó các bạn. Kubota DC60 chạy rất là mạnh luôn. Lúa ST năm nay nó hơi bị thấp. Rồi lên chỗ gò này lúa đứng là máy chạy rất là nhanh luôn rồi. 60 các lúa ST chạy rồi quá dữ luôn, bay luôn. CD tài xế lái rất nhẹ nhàng luôn. Trời bữa nay nhiều mây, chuẩn bị đổ cơn mưa cho nên là nó hơi tối. Vậy đây nó phải đứng rồi, dừng lại. Gốc rạ quá trời dài, nó nghẹn rơm luôn.